Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Mâm cơm mùa hè với những món ngon chuẩn vị miền Bắc sau sẽ khiến gia đình bạn khen tới tấp cho xem. Mâm cơm hôm nay có các món sau: canh sấu nấu chua, nộm hoa chuối, cá khô xào dưa, tép rang lá chanh, trái cây tráng miệng chế biến. 1. Canh sấu nấu chua: thịt mua về rửa sạch, để ráo nước rồi băm nhỏ, ướp với chút gia vị cho ngấm khoảng 15 phút. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sấu cạo vỏ, rửa sạch, cắt khoanh hoặc đập dập. Rau rút nhặt phần ngọn non và lá, rửa sạch, để ráo nước. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Hành lá cắt khúc, phi thơm hành với chút dầu ăn, cho thịt vào đảo đều. Khi thấy thịt xanh lại, chuyển màu thì cho sấu vào đảo cùng, để khoảng 5 phút thì thêm 1,5 bát nước đựng canh vào nồi, đậy vung lại cho nước sôi. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Khi thấy nước sôi, thêm rau rút, để nước sôi trở lại thì nêm nếm gia vị, cho thêm hành lá rồi tắt bếp. 2. Nộm hoa chuối thái nhỏ, ngâm vào nước pha chút giấm để hoa chuối không bị thâm, sau đó vớt ra cho ráo nước. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Cà rốt gọt vỏ, rửa sạch, nạo sợi dài. Tôm nõn rửa sạch, để ráo nước, chẻ đôi. Phi thơm hành với chút dầu ăn, sau đó cho tôm vào đảo đều, thêm chút gia vị cho tôm săn chắc. Khi tôm chín thì tắt bếp để nguội. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Lạc rang chín, sát vỏ, giả dập. Vừng cũng rang chín vàng, chú ý nhỏ lửa để tránh vừng bị cháy. Chuẩn bị nước mắm để trộn nộm: 3 thìa đường, 2 thìa nước mắm, 3 thìa nước lọc, nước cốt của nửa quả chanh. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trộn đều và gia giảm theo khẩu vị sao cho có đủ vị chua, ngọt, mặn hài hòa. Băm nhỏ tỏi và ớt cho vào hỗn hợp nước trộn trên. Rau thơm rửa sạch thái nhỏ, cho tất cả nguyên liệu vào một chiếc bát lớn. Trước khi ăn 15 phút bạn rưới đều và từ từ nước mắm lên các nguyên liệu rồi đảo đều tay. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nêm nếm gia vị cho độ chua, cay, mặn, ngọt vừa phải. Cho nộm ra đĩa, rắc thêm lạc, vừng rang. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. 3. Cá khô xào dưa: cá khô rửa qua nước rồi để ráo. Đặt chảo lên bếp, thêm ít dầu ăn rồi cho cá vào chiên qua, sau đó gắp cá ra đĩa. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Để nguyên dầu ăn trong chảo, phi thơm hành tỏi, cho dưa chua đã rửa lại với nước vào đảo đều, để dưa sôi thêm 2 phút thì cho chút nước rồi cho cá vào. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Khi nước gần cạn thì thêm rau răm, hành, thì là vào, thêm gia vị vừa ăn rồi tắt bếp. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. 4. Tép rang lá chanh: tép nhặt sạch rồi rửa với nước, sau đó để ráo nước. Lá chanh rửa sạch, cắt thật nhỏ. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Phi thơm hành, cho tép vào rang chín, thêm gia vị, nước màu dừa rồi để tép rang trên bếp tầm 5 đến 7 phút. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Khi thấy tép chuyển màu cánh gián, cạn nước thì cho lá chanh vào đảo đều và tắt bếp là xong. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. 5. Đào, dưa lê tráng miệng: chúc bạn có mâm cơm thật ngon cho bữa tối nhé.